lại chơi với thằng Trung. Hello, xin chào các fly. Hôm nay chúng ta sẽ quay. Hôm nay chúng ta sẽ quay. Hôm nay chúng ta sẽ quay con ngự bơi. Tốn có mấy tốn có rất là nhiều. Xếp một kia. Hello, xin chào. Thuyền hơi bị cháy luôn. Xếp một. Ê, chờ tí. Chưa. Chúng ta sẽ lấy vàng. Chúng ta đi đằng sau để làm một cái con thuyền bằng vàng để đi cho nó dễ nào. Chúng ta sẽ xây bằng vàng ở đây. Đến khi đến cái vùng khác á là teo đều. Xẹp đi. Đăng ký kênh. Ê, từ nãy giờ thấy mặt tao rồi. Chờ đấy để xẹp. Ồ, người ta có thấy mặt mình không vậy? Bạn đâu? Vô thuyền này có wow, con thuyền có mai có thể đánh bại. Yeah. May quá tôi đã save lại rồi. Ơi, ủa sao mất tôi? Tôi sắp chết rồi. Ôi god. Tôi biết để cách để không bị. Tôi biết cách để không bị như thế này nè. Lát quá. Đi vô cái chỗ này nè, tôi đã chỉ ông vô. Đây em. Giờ đâu tới. Qua tem màu tím á. Sao chứ bạn qua được đó. Chúng tôi đã thề rằng cùng tử và không tin
Ôi giời ơi. Ôi, chúng ta không có tin. Bây giờ nhanh đây, chúng ta sẽ đi tiếp nào. Chúng ta sẽ đi tiếp. Quay nó đi kìa. Du đây, du đây, du đây. Bây giờ chúng ta sẽ xay tiếp, xay đến khi nào mà cái này nó kích lắm luôn. Đây thôi. Hi hi, và tất cả mọi người chết. Chúng ta là một người hát, chúng ta liền hát. Bay màu một cách không dấu vết. Tàu này bự ghê á. Tàu này bự ghê á. Tôi còn có 5.000 vàng. Tôi còn có 5.000 vàng à. Dạ. Sao bạn ít vàng hơn tôi mà bạn có vàng lại ghê như thế? Bạn hack à? Tôi có biết gì đâu. Cái người ta gọi cái đó là người xôn. Chết rồi, chúng ta phải luôn rồi. Sập một nè. Bye bye. Hello. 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 Lag quá. Ủa lag quá rồi. Reset lại đi. Nó chẳng chỗ rồi. Là có what the fuck. Sao không biết gì đâu. Vô mọi người. Hello. Riêng bị lag rồi. Chúng ta cần phải reset. Ôi trời ơi. Hello, xin chào các fly. Bạn có thấy tôi không?